Trong phiên thảo luận tại tổ chiều ngày 7 tháng 6 vừa qua, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật thủy sản sửa đổi và đa số các đại biểu cho rằng thành lập lực lượng kiểm ngư là rất cần thiết. Tuy nhiên, để thành lập lực lượng kiểm ngư tại 28 tỉnh thành có biển thì sẽ phát sinh rất nhiều chi phí trong hoạt động của lực lượng này. Cả nước có 28 tỉnh thành có biển. Để bảo đảm việc thực thi pháp luật về thủy sản trên biển thì thành lập lực lượng kiểm ngư là rất cần thiết. Tuy nhiên, để thành lập lực lượng kiểm ngư tại 28 tỉnh thành thì các đại biểu chưa thống nhất vì nhiều lý do khác nhau. 91 thành lập kiểm ngư cấp tỉnh trung ương và tỉnh, và có 28 tỉnh mà chúng ta dự kiến tiến hành thành lập cái kiểm ngư, mà tôi nghĩ nên thành lập vùng là phù hợp. Và tập lập tỉnh thì rất là điều kiện khó khăn. Ví dụ một đội kiểm ngư thì ít nhất cũng trên 50-70, đúng không? Rồi cũng phải có cái phương tiện, ít nhất cũng 3 đến 5 cái bãi tàu, đúng không? Cũng phải được cái có nhà ở này, đúng không? Có vị trí neo đậu này. Trong các cái ý kiến thảo luận ở các cái ban soạn thảo thì tôi thấy rằng là có một cái ý kiến cho rằng là có một cái nhóm ý kiến cho rằng là khi mà thực lượng thành lập cái lực lượng kiểm ngư ở 28 tỉnh thành thì bây giờ nếu mà thành lập 28 tỉnh thành có lực lượng kiểm ngư, tức là phải có lực lượng và phương tiện, thì rõ ràng là chúng ta phải có đầu tư về nguồn nhân lực, rồi thì về các cái phương tiện để thực hiện cái chức năng kiểm ngư ở trên biển. Đấy, là chính. Thì rõ ràng là phải phát sinh về lực lượng, cả về nguồn ngân sách cho cái thành lập cái lực lượng này. Trong này có quy định là kiểm ngư khi thành nhiệm vụ nếu bị thương, bị hy sinh thì được xem xét công nhận là thương binh liệt sĩ, được hưởng chế độ chính sách theo quy định pháp luật về người có công. Tôi cho rằng là cái chính sách để cho đối tượng này được như thế tôi hoàn toàn đồng tình. Nhưng kỹ thuật lập pháp mà các ông chí gài vào chỗ này thì nói thật là chúng tôi là những người làm luật thì thấy rằng là nó có cái gì đó không ổn. Có chăng thì các ông chí chuyển sang sau cái điều 90-91 ấy. Hiện dự án luật thủy sản sửa đổi vẫn còn rất nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu chưa được thống nhất. Vì vậy, các đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét bổ sung đầy đủ, cụ thể các nội dung của dự án luật để luật hiệu quả trong thực tiễn khi áp dụng.